gần đây Thành Nghị chưa gặp được vai diễn thích hợp cho nên hơi lo lắng, anh ấy đã chủ động liên hệ với một nhà sản xuất nổi tiếng. Vậy nhưng nhà sản xuất kia không thích anh ấy lắm nên chỉ dự định cho anh ấy diễn vai phụ. Thành Nghị cảm thấy không phù hợp nên đã quay lại đàm phán một web drama được đầu tư bởi một nền tảng nào đó. Thành Nghị vẫn khá hot. Dù fan meeting kia khiến không ít người qua đường mất thiện cảm với cậu ấy, nhưng ngoài dị nghị ra tài nguyên của cậu ấy chẳng bị ảnh hưởng gì hết. Công ty của Thành Nghị hiện tại thật sự rất coi trọng cậu lại độc thân, tính cách cũng ổn, lập couple tương đối dễ dàng. Rất có lợi cho việc tăng giá trị thương mại bản thân. Hiện tại Thành Nghị báo giá bên ngoài cũng từ 7 con số trở lên. Hiện tại tiểu sinh cạnh tranh lớn nhất của Thành Nghị là Đinh Vũ Hề, thời gian hai người bọn họ nổi tiếng cũng không chênh lệch cho lắm, lưu lượng cũng gần nhau, tài nguyên thương mại trùng nhau khá nhiều, dù sao cũng là lưu lượng mới nổi năm nay. Lúc quay, lưu ly cát xê của Thành Nghị chỉ hơn 3 triệu tệ, hiện tại giá trị bản thân đã tăng tới 10 triệu tệ. Thành Nghị, về lý mà nói lẽ ra cậu ấy sẽ tham gia các buổi tiệc tối nhưng cậu ấy lại không đi đêm tiệc nào, vì chuyện này mà Thành Nghị bị cười là lưu lượng ảo. Nhưng cậu ấy không đi là vì đang bận đóng phim, diễn viên thì vẫn nên làm tốt nhiệm vụ của mình, idol đi đóng phim bị mắng, diễn viên đi hát cũng bị mắng. Là một nghệ sĩ có chút tiếng tăm quả là không dễ dàng gì, hơn nữa hát nhảy cũng không phải lợi thế, nếu cậu ấy đi có khi còn bị cười chê nhiều hơn, nhất là khi đó còn đối đầu trực diện với các đỉnh lưu, và với cậu ấy mà nói, diễn xuất mới là điều quan trọng nhất nên vẫn tập trung đóng phim. Thành Nghị và Vương Nhất Bác có cạnh tranh nhưng không quá nghiêm trọng, hơn nữa tổng nhiệt độ và lưu lượng hai người có sự cách biệt, cho nên mấy hôm trước cậu ấy đăng Weibo kia không phải là tuyên chiến, mà chỉ đơn giản là status về phim mới thôi. Thành Nghị từ rất sớm đã được Hoan Thụy nâng đỡ. Nếu không một tiểu trong suốt làm sao lại tham gia nhiều phim với vai nam chính như vậy, năm đó phần diễn của cậu trong Thanh Vân Chí được tăng thêm rất nhiều. Lúc ấy còn bị fan hâm mộ của nam chính xé. Thành Nghị hiện giờ nói chung là tốt hơn so với trước kia, nhưng về phương diện phim ảnh thì chưa có đột phá. Lưu ly kết thúc mọi chuyện vẫn ổn nhưng sau đêm hội Vân Ca thì đã bị kéo bước một chút. Đoàn đội Thành Nghị đã không nhìn nhận ra thứ giúp cậu ấy hot chính là couple nước cam đá, hành động chiết xuất fan couple quá nóng vội, dẫn đến lực lượng fan phân tán không có lợi cho sự phát triển tiếp theo. Bạo hay không bạo thực sự rất khó đưa ra dự đoán, chỉ có thể thấy Thành Nghị chấp nhận trầm xuống tập trung cho vai diễn, tương lai vẫn là có thể mong đợi. Người đại diện của Đặng Luân thường tăng giá mà không báo trước nên nhiều người trong giới không muốn hợp tác cùng cậu ấy. Pháo bông ngày đông muốn mời Đặng Luân diễn viên nữ đang tiếp xúc Viên Băng Nghiên, cái này là áo vận hội thể thao hợp tác làm phim truyền hình, bộ này chiếu đài thì không có áp lực. Sau khi hot nhẹ nhờ, Lưu Ly, Viên Băng Nghiên trở thành tiểu hoa được rất nhiều tiểu sinh muốn cùng hợp tác, nhất là Đặng Luân và Đinh Vũ Hề. Pháo bông ngày đông, giám chế Trịnh Hiểu Long, diễn viên chính Đặng Luân, năm nay khai máy, là phim hiến lễ Olympic mùa đông, thời gian quay phim không dài. Không chậm trễ việc vào đoàn, gió nổi lên Lũng Tây, trong giới rất nhiều tiểu sinh cạnh tranh vai nam chính, gió nổi lên Lũng Tây. Nhưng cuối cùng đoàn phim chọn Đặng Luân. Gần đây sẽ có rất nhiều bản thảo về việc người đại diện của cậu đắc tội nền tảng khiến cậu bị phong sát tài nguyên nên trở thành nghệ sĩ tống nghệ, để dẫm bia miệng của cậu có thể cầm lấy cái bánh lớn gió nổi lên Lũng Tây đã chứng tỏ không có khả năng bị phong sát. Nhận tống nghệ chỉ là đoàn đội của cậu có yêu cầu rất cao đối với kịch bản, hiện tại cậu có cả lưu lượng lẫn diễn xuất. Đoàn đội nhận phim chú trọng chất lượng hơn số lượng, sẽ không tùy tiện nhận ẩu kịch bản ảnh hưởng bia miệng của mình. Da của Đặng Luân rất tốt, chuyên gia trang điểm nào gặp anh ấy cũng khen. Đặng Luân rất phản cảm chuyện động dao kéo trên mặt. Nhân viên công tác khuyên anh đi cắt mắt 2 mí nhưng anh đều từ chối, cảm thấy mắt 1 mí của mình rất đặc sắc. Người đại diện của Nhậm Gia Luân vì tranh chấp kinh tế với Hoa Tụng mà tách ra và mang đi không ít tài nguyên. Bây giờ Đặng Luân tiếp xúc với người đại diện này nên tài nguyên thương mại của anh ấy cạnh tranh rất kịch liệt với Nhậm Gia Luân. Vương Tuấn Khải trước mắt đang đàm phán phi phàm y giả, theo dự tính thì tháng 1 năm sau sẽ khai máy, thời gian quay chụp khoảng 3 tháng. Vương Tuấn Khải vẫn còn mối quan hệ hợp tác với Hoa Tụng, bởi vì vấn đề trao đổi tài nguyên nên còn tồn tại một số vấn đề khiến cậu ấy không thể nhanh chóng chấm dứt hợp tác trên cơ sở hai bên đều có lợi. Hơn nữa Vương Tuấn Khải muốn hoạt động độc lập trong tương lai, sử dụng studio của mình mở rộng các mối quan hệ, dần dần muốn gỡ bỏ hình tượng một idol. Tuy rằng các tiểu sinh trong nước cạnh tranh rất kịch liệt nhưng Tam Tiểu rất thông suốt, trong giai đoạn này cả ba đang dần hoàn thành các mục tiêu của bản thân trên cơ sở duy trì lực lượng fan nòng cốt, chậm rãi ổn định hình tượng cho mình. Kế hoạch tiếp theo của Vương Tuấn Khải là đóng một bộ phim, quay show của CCTV, tháng sau sẽ tham gia một vài buổi lễ cuối năm. Các tài nguyên phim ảnh trong tay cậu ấy rất tốt, về phương diện này không cần lo lắng. Vương Tuấn Khải đang tích cực ôn thi, năm sau muốn thi vào biên chế. Năm nay tài nguyên của Vương Tuấn Khải rất khá, dù sao quốc dân độ vẫn ở đó, lại là sinh viên biểu diễn chuyên nghiệp.
Cậu có một bộ phim điện ảnh hợp tác với Lương Gia Huy 731 nhưng đang trì hoãn khai máy đến tháng 1 sang năm. Bây giờ cậu vẫn đang quay phim điện ảnh cùng Mã Tư Thuần, kỳ thật cũng không cần quá lo nghĩ cho cậu ấy, mặc dù tác phẩm phim ảnh vẫn chưa chiếu, âm nhạc cũng không phải mục tiêu phát triển trọng điểm, nhưng dù sao nhân khí của cậu vẫn ở đó, còn rất trẻ. Ngày 24 tháng 11, cánh paparazzi nhà Youku đã tung đoạn video quay lại cảnh em út Wanna lại quán lâm phì phèo khói thuốc và khạc nhổ vài lần xuống đường khi đang đi dạo phố cùng một người đàn ông lạ mặt. Sau khi video lên hot search, lại quán lâm lên tiếng trên Weibo: "Tôi xin lỗi, là người của công chúng, tôi đã không kiểm soát được hành vi của mình, tôi sẽ chấp nhận những lời phê bình của mọi người, lấy đó làm bài học và tuyệt đối không bao giờ tái phạm lần nữa." Sau khi lại quán lâm đăng bài xin lỗi về hành vi hút thuốc và khạc nhổ bừa bãi nơi công cộng lên mạng xã hội, dưới phần bình luận, hàng loạt bình luận, trong đó có cả bình luận của người hâm mộ yêu cầu anh nên nghiêm túc nhìn nhận lại chính mình, phải chịu trách nhiệm về hành vi không đúng mực của bản thân và cách tốt nhất chính là đi đăng ký làm công ích quét dọn đường phố. Những bình luận này nhận được rất nhiều lượt thích và sự ủng hộ từ cư dân mạng. Sau khi phốt khạc nhổ xảy ra, có Trạm Tỷ fan lại quán lâm đã thoát fan thì tung ra bằng chứng nghi ngờ lại quán lâm có bạn gái. Trạm Tỷ này tung ra tài khoản được cho là nick phụ clone của lại quán lâm. Trong đó có những hình ảnh được nghi ngờ là lại quán lâm nắm tay quay video douyin với bạn gái và lại quán lâm cùng chụp hình ở một ghế salon giống nhau. Bạn gái và lại quán lâm cùng đi đến quán cà phê mèo chơi, còn có clip nói lại quán lâm chất vấn fan ở sân bay.